chào quý vị. Sau 2 năm liên tục sụt giảm, xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam đã tăng trưởng trở lại trong năm 2025. Kim ngạch xuất khẩu nhóm sản phẩm này đạt hơn 344 triệu đô la, tăng 15% so với năm 2024 và tăng 13% so với năm 2023. Tuy nhiên, vẫn thấp hơn mức đỉnh của năm 2025. Bây giờ, chúng ta cùng nhìn lại bức tranh toàn cảnh thị trường surimi năm 2025. Năm 2025, thị trường chả cá và surimi thế giới bước vào chu kỳ phục hồi rõ rệt sau giai đoạn tiêu dùng thắt chặt. Động lực chính đến từ xu hướng đồ ăn tiện lợi, giá vừa túi tiền, đặc biệt ở châu Á và kênh bán lẻ hiện đại tại Mỹ và EU. Surimi có lợi thế là nguồn đạm hợp lý, dễ chế biến, phù hợp với các món tiện lợi. Ở Mỹ, nhóm sản phẩm thanh cua tiếp tục lan tỏa mạnh trên các kênh bán lẻ và online, chủ yếu nhờ yếu tố giá và tính tiện dụng. Tại EU, nhu cầu phục hồi theo hướng ưa chuộng các sản phẩm đóng gói nhỏ, sản phẩm tiện lợi, tối ưu chi tiêu, trong khi một số dự báo thị trường cho rằng EU tiêu thụ lượng nguyên liệu surimi đáng kể. Năm 2025 là một năm tích cực của ngành chả cá và surimi Việt Nam với sự tăng trưởng liên tục kể từ đầu năm. Tuy nhiên, càng về cuối năm, tốc độ tăng trưởng có xu hướng chậm lại. Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc, EU và Nhật Bản là 5 thị trường nhập khẩu nhiều nhất chả cá và surimi của Việt Nam trong năm qua, chiếm hơn 81% tổng kim ngạch xuất khẩu. Trong đó, EU là thị trường đáng chú ý nhất với đà tăng trưởng muộn nhưng tăng tốc nhanh vào cuối năm 2025. Xuất khẩu sang EU trong năm qua đạt hơn 35 triệu đô la, tăng 99% so với năm 2024. Càng về cuối năm, xuất khẩu sang EU càng tăng trưởng nhanh chóng, có thời điểm lên tới 3 con số. Sự tăng trưởng này rất quan trọng vì EU thường đi kèm yêu cầu cao về tiêu chuẩn, hồ sơ, chứng từ. Nếu làm tốt, sẽ giúp doanh nghiệp tăng mặt bằng chất lượng để mở rộng sang các thị trường khó tính khác. Cùng với EU, xuất khẩu sang 4 thị trường còn lại trong top 5 cũng đều tăng so với năm 2024. Xuất khẩu sang Trung Quốc tăng trưởng liên tục, đạt hơn 54 triệu đô la, tăng 41%. Trong khi đó, Hàn Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu nhiều nhất, nhưng xuất khẩu sang thị trường này năm qua không ổn định, có nhiều tháng bị sụt giảm, giá trị xuất khẩu đạt gần 83 triệu đô la, tăng 5%. Dự báo năm 2026, thị trường chả cá và surimi thế giới sẽ tiếp tục tăng trưởng, nhu cầu tiêu thụ vẫn ở mức tốt, nhất là phân khúc các sản phẩm tiện lợi. Tuy nhiên, xu hướng các nhà nhập khẩu sẽ ưu tiên các nhà cung cấp ổn định, chất lượng, giao hàng chuẩn, hồ sơ chuẩn. Nguồn chả cá và surimi sẽ tiếp tục phải đối mặt với áp lực chi phí và yếu tố hạn ngạch, mùa vụ và có thể khiến giá nguyên liệu duy trì ở mức cao. Đặc biệt ở surimi cá thịt trắng, nhu cầu đối với các sản phẩm giá trị gia tăng tiếp tục tăng mạnh hơn hàng nguyên liệu, đặc biệt là các sản phẩm như thanh cua, chả cá tẩm vị. Các thị trường sẽ yêu cầu ngày càng gay gắt về nhãn, phụ gia, dị ứng và truy xuất. Tiêu chuẩn nhà máy có trách nhiệm, chuỗi cung ứng sẽ là điểm quyết định khi chốt đơn ở các thị trường lớn như EU hay Mỹ. Do đó, dự kiến xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam năm 2026 sẽ tiếp tục đà tăng trưởng. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.